Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Tiệp Đoàn DIY Handmade. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách bó một bó hoa mini từ kiểu dẻo. Nếu thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like, chia sẻ cho mọi người cùng xem và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Và bây giờ xin mời các bạn cùng xem quá trình mình bó một bó hoa mini từ kiểu dẻo này như thế nào nhé. Xin mời.
chiếc kẹo dẻo nhỏ xinh, màu sắc sặc sỡ. Các bạn có thể làm ra những bó hoa xinh xắn. Nếu các bạn thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like, chia sẻ cho mọi người cùng xem và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Tạm biệt các bạn.